một kiếm mạnh nhất của cổ nhân đang đối đầu với một kiếm mạnh nhất giới trẻ đương thời. Triều ca được buff thêm hàng vạn sức mạnh của các vị tiền bối khác, xông lên và hét lớn, vậy thì vãn bối xin cùng chư vị tiền bối, vì Thanh Châu mà rút kiếm. Ngay vào khoảnh khắc mũi kiếm của Triều ca chạm vào sức mạnh của Tranh Nhạc, một vụ nổ do va chạm cấp nguyên tử đã bắt ra một tia kiếm khí cực khủng khiếp, trong 1/1000 giây dường như đã tạo ra một hố đen vũ trụ. Ánh sáng chói lóa cùng sức mạnh hủy diệt mọi thứ trong phạm vi của nó. Tranh Nhạc tự tin hét lên, một kích này của lão tử đã vượt xa lần diệt sát Lộ Nguyên năm ấy. Trừ phi ngươi giờ đây có thể bước chân vào cửu cảnh, bằng không chỉ có kết cục hồn phi phách tán mà thôi. Triều ca lúc này cũng đang mang trong mình sức công kích vượt qua bát cảnh, đó là sức mạnh của hàng vạn vị tu sĩ đã tử trận dưới tay Tranh Nhạc. Lộ Nguyên cùng tất cả mọi người đâm tới, chia sẻ sát thương và hét lên, Tranh Nhạc, kẻ phải tan thành cho bụi, chính là ngươi. Hắn ta nhìn cảnh này mà không thể nào tin nổi, Lộ Nguyên, các ngươi, sao có thể như vậy, các ngươi rõ ràng phải đang ở trong lĩnh vực của lão tử cơ mà. Lộ Nguyên hét lên ra hiệu, hậu sinh Triều ca hô to đáp lời, đã rõ. Tranh Nhạc lúc này mới bắt đầu nhăn mặt sợ hãi. Nhưng đã quá muộn rồi, Triều ca cho hắn một kiếm xuyên người, vì hắn đang trong trạng thái người kiếm hợp nhất nên không thể sử dụng linh hồn hồi phục. Triều ca quay lưng về phía hắn và nói, bạo quân thất đạo, cuối cùng sẽ bị thiên hạ thương sinh lật đổ. Hắn ta vẫn không cam tâm mà hét lên trong sự tức giận, không, lão tử quyết không bại, lão tử sao có thể thua kém một tiểu hài nhi mùi sữa chưa tan như ngươi. Vô số oan hồn đã chết dưới tay hắn tranh thủ lúc này cùng nhau xâu xé. Bọn họ vừa bò lên vừa la hét, bắt lấy bạo quân, hãy cùng ta, xuống địa ngục đi. Cứ như vậy, Tranh Nhạc đã bị xé ra làm đôi và kéo vào vực thẳm địa ngục. Khi chìm xuống dưới hắn còn hét lên không cam tâm, khốn kiếp, lão tử, lại có thể thất bại dưới tay lũ sâu kiến các ngươi. Cuối cùng thì, boss cũng đã bị Triều ca tiêu diệt thành công. Triều ca vừa thở hì hộc mệt mỏi vừa nói, cuối cùng cũng kết thúc rồi, xem ra, khi Tranh Nhạc thi triển kiếm linh chi kỹ, sẽ tạm thời mất khống chế linh hồn trong tự thân lĩnh vực, đây chính là nguyên do tổ sư Lộ Nguyên bảo ta khích hắn thi triển kiếm linh chi kỹ. Anh nghĩ thầm, chỉ tiếc rằng, những vị tiền bối kiếm tu ấy, linh hồn đã vỡ nát, chẳng thể nào nhập luân hồi nữa. Giá như ta có thể mạnh hơn một chút thì đã có thể cứu được những tiền bối ấy rồi. Chủ tuyến Thanh Châu, Ái Nguyên Ma Kiếm, boss cấp A, chủ tuyến Bắc Châu, Tà Hồn Niết Bàn, boss cấp A đều đã bị tiêu diệt. Người diệt trừ, Lộ Triều ca, tiến độ chủ tuyến Thanh Châu tăng 10%, tiến độ hiện tại 69,80%. Tiến độ chủ tuyến Bắc Châu tăng 10%, tiến độ hiện tại 52,36%. Nhiệm vụ đã đạt tiến độ cần để kết toán giai đoạn, sắp phát thưởng cho người đóng góp tiến độ quan trọng, Lộ Triều ca. Anh tỏ ra kinh ngạc, việc kết toán 2 boss chủ tuyến không ngờ lại không bị trì hoãn 48 canh giờ, chẳng lẽ là vì lần này toàn bộ tiến độ đều do một mình ta hoàn thành sao? Phần thưởng đóng góp tiến độ chủ tuyến Thanh Châu Bắc Châu, hợp nhất trao thưởng, kinh nghiệm 300 triệu, ngọc phá cảnh lĩnh vực 1 viên, đan dưỡng kiếm linh cấp tử 1 viên, nhận thưởng hay không xem tiếp mở rộng nội dung. Phần thưởng thật hậu hĩnh, không ngờ lại có cả ngọc phá cảnh lĩnh vực, quả nhiên xứng tầm phần thưởng cho boss song chủ tuyến. Anh cau mày nói, nhưng phần xem tiếp mở rộng nội dung này là gì, còn phần thưởng nào nữa chăng, hay là lựa chọn khác? Sau đó liền chọn mở rộng thêm nội dung. Vừa bấm vào thì đã khiến Triều ca kinh ngạc, thật không ngờ lại là một lựa chọn như vậy. Lựa chọn đặc biệt của cảnh này, cái giá, hiến tế toàn bộ phần thưởng có thể nhận được lần này. Đổi lấy, cơ hội cho tất cả linh hồn đã khuất, trừ boss, được phục sinh chuyển thế, có hiến tế không? Anh thầm nghĩ, nếu đã như vậy, lựa chọn nên ra sao, hẳn đã quá rõ ràng rồi. Không một chút do dự nói, hiến tế toàn bộ phần thưởng, để hết thảy chư vị tiền bối được luân hồi chuyển thế. Ngay lập tức hệ thống đã bắt đầu kích hoạt, hiến tế phần thưởng. Cứ như vậy, bảng thông báo phát thưởng đã bị đốt cháy. Hệ thống thông báo, mọi sự đều như tâm nguyện của ký chủ. Thiên địa dị tượng cứ như vậy mà bùng nổ chiếu rọi. Sức mạnh linh hồn thuần khiết như những cơn mưa từ trên trời rơi xuống, dần dần chữa lành toàn bộ vết thương của tất cả những vị tiền bối vạn năm trước. Bọn họ ai nấy đều không thể tin vào mắt mình. Ta không phải là, đây là thần thông cỡ nào, lại có thể khiến linh hồn ta được tái sinh. Không chỉ là tái sinh, còn thoát khỏi sự khống chế của Tranh Nhạc. Nói vậy, cuối cùng chúng ta cũng có thể đi đầu thai chuyển thế rồi sao? Gần vạn năm trôi qua, không biết nàng còn nhớ đến ta chăng? Hài nhi, phụ thân cuối cùng cũng sắp trở về rồi, 1 vạn năm luân hồi, chẳng rõ mẫu thân còn nhận ra Hải nhi chăng? Triều ca bên này chắp tay hành lễ và nói, hãy đi đi, chư vị tiền bối, bảo trọng trên đường luân hồi. Tất cả mọi người cũng đáp lễ, đa tạ, xin cảm tạ. Lúc này chỉ có Lộ Nguyên là bước đến bên cạnh Triều ca và nói, ta không giống bọn họ, ta cảm nhận được, ngươi sẽ làm nên đại sự lớn lao hơn nữa. Ta dự cảm, tương lai ngươi sẽ vượt qua cả ta, tương lai sẽ vượt lên trên tất cả mọi người. Nếu như
Ta có thể chứng kiến ngày ấy thì hay biết mấy, nói rồi ông cũng đi vào luân hồi luôn. Anh chắp tay nói, đến lúc đó, bản tọa sẽ thay ngươi trên linh vị tổ tông mà dâng thêm 2 nén hương. Cứ như vậy, mọi chuyện đã kết thúc một cách mỹ mãn, nội tâm Triều Ca cũng không cần phải ấy nấy nữa. Hệ thống đột nhiên thông báo, Tranh Nhạc đã chết, manh mối cấp S đã rơi, manh mối, thánh địa sắp bị diệt vong, vô cùng nguy hiểm, có muốn xem không? Quả nhiên thật sự có manh mối cấp S rơi ra sao, thánh địa sắp bị diệt vong, tứ đại thánh địa, chẳng hay là nói đến nơi nào.